Bà già 70 tuổi qua đường tự vấp nhưng lại ăn vạ tôi. Đổ tại tôi đi quá nhanh, làm bà ta sợ ngã lăn ra. Tôi bị bà ta ăn vạ đến mất cả việc làm. Gia đình tàn nát trắng tay không còn gì. Sau đó bị con trai khờ của bà ta xử lý. Trùng sinh. Bà ta lạnh lùng nhìn chằm chằm tôi chuẩn bị sang đường. Đèn xanh vừa sáng, tôi ngã ra đất co giật. Xui bọt mép, làm mụ già ngay cả mặt ra. Cô sao lại ngã thế? Không liên quan gì đến tôi đâu nhé. Tôi càng co giật càng dữ dội. Mụ già sợ quá lùi lại vài bước. Mấy người đi đường vây lại có người định báo cảnh sát. Tôi đột nhiên tỉnh táo lại, thở hổn hển nói, tôi không sao rồi. Không cần báo cảnh sát đâu. Người đi đường hỏi thăm vài câu rồi tản ra đi tiếp. Tôi phổi bụi đứng dậy. Không ngờ mụ già lại sáng đến đánh giá tôi vài lần, rồi lại đi theo sau lưng tôi. Mụ già này vậy mà vẫn chưa từ bỏ ý định ăn vạ tôi. Đèn xanh trên vạch, kẻ đường sáng lên, tôi đứng im bất động. Hay sao cô không đi? Mụ già nhìn đèn xanh, lên tiếng nhắc nhở tôi. Tôi đột nhiên bắt đầu dậm chân tại chỗ, miệng hô khẩu hiệu 12 12 12. Cô mà không đi nữa là đèn đỏ đấy. Mặc kệ bà nói cái gì, tôi cứ đứng im không dám nhúc nhích. Kiếp trước sau khi bị đứa con trai khờ của bà ta xử lý, ý thức của tôi không tan biến ngay. Tôi biết được bà ta đã nhắm vào tôi từ lâu, cho rằng tôi là đứa dễ ăn vạ nhất. Bởi vì bố mẹ tôi có công việc thể diện, công việc của tôi cũng tốt, là cái bát cơm sắt ai cũng ngưỡng mộ. Nên khi bà ta lăn ra ăn tôi không biết kêu ai, lại sợ ảnh hưởng đến người nhà, chỉ đành dùng tiền để êm chuyện. Nào ngờ khẩu vị của bà ngày càng lớn, hễ không vừa ý là nằm ra đất tung tin, chơi bài ăn vạ liên hoàn với tôi. Cuối cùng vắt kiệt mọi khoản tiền tiết kiệm của tôi, làm ầm ĩ khiến tôi mất việc, rồi lại đến cơ quan bố mẹ tôi quậy phá. Cuối cùng họ phải xin nghỉ hưu bệnh trốn đi nơi khác. Không ngờ cuối cùng thấy nhà tôi không mò ra được tiền nữa, lại xúi giục đứa con khờ cầm dao tiễn tôi đi. Thoát khỏi giọng hồi ức, tôi tiếp tục dậm chân tại chỗ, đầu óc suy nghĩ thật nhanh cách để thoát thân. Camera giám sát ở đây đúng lúc bị nước mưa làm hỏng, lại có nhân chứng là hội đi bộ. Họ nhìn thấy mụ già ngã, còn tôi đang chạy, nên kiếp trước tôi mới có miệng mà không giải thích được. Mụ già thấy tôi đứng im bất động, dứt khoát đứng đợi đèn đỏ cùng tôi luôn. Tôi lén bật chế độ quay phim lên để phòng ngừa vạn nhất. Mụ già nhìn chằm chằm vào tôi coi như không thấy tôi đang đợi. Cuối cùng những bản nhạc sôi động của hội đi bộ kích thích mảng nhĩ. Tôi từ từ lách vào trong đội hình hội đi bộ. Mụ già nhíu mày chặt, chớp mắt nhìn tôi hỏa vào dòng người qua đường. Mụ già thấy tình hình không ổn, liền ngã lăn quay ra đất. Không được đi, cô hại tôi ngã rồi. Tiếng của bà ta bị tiếng nhạc của hội đi bộ át mất. Thấy chúng tôi đều đã sang bên kia đường, vẫn chẳng ai thèm để ý. Bà ta lồm cồm bò dậy, lao thẳng về phía bên này đường. Ngay lúc đèn xanh sắp hết, bà ta bị một chiếc xe ba gác không biển số đâm phải, cán qua người. Tiếng kêu thảm thiết của bà ta cũng chìm nghỉm trong tiếng nhạc sập sình của hội đi bộ. Tôi lén quay đầu lại, nhìn thấy mụ già đang túm chặt lấy bà cô lái xe ba gác không buông. Bắt tay bà cô kia còn to hơn cả đùi mụ già, vung tay lên bóp bóp vào gáy mụ già, miệng thì mất máy. Hình như đang khen mụ già xinh đẹp đấy. Hừ, đây chính là của báo. Tôi tách khỏi hội đi bộ, lập tức liên hệ môi giới trả nhà tìm phòng mới. Đã trở thành mục tiêu của mụ già đó thì tôi không thể ngồi chờ chết. Tìm được một mục tiêu như tôi không dễ, bà ta tuyệt đối sẽ không tùy tiện bỏ qua đâu. Kiếp này tôi không những không ngồi chờ chết, mà còn bắt bà phải trả giá. Tôi thuê lại một căn hộ ngay cạnh công ty. Ngày hôm sau đi làm, đã thấy mụ già lảng vảng gần công ty. Cho đến giờ tan tầm, tôi đứng trước cửa sổ sát đất tầng 10 mấy quan sát. Mụ già trốn trong bóng râm của tòa nhà CBD, lúc thì ngồi, lúc thì đi lại. Tôi nhìn về phía khu dân cư. Đồng nghiệp về sớm đột nhiên gọi điện cho tôi. Lý Lạc, dì hai cậu đang tìm cậu dưới lầu đấy. Điện thoại cậu đâu có bị khóa đâu. Bà ấy bảo không gọi được cho cậu à? Điện thoại tôi sóng không ổn định. Cậu đừng quản, để tôi xuống đón bà ấy. Mụ già này điều tra rõ cả tên tôi rồi. Nếu tôi mà xuống đó, bà ta túng lấy tôi rồi ngã ra, là tôi sẽ lại giống hệt kiếp trước. Tôi lén chuồn đi từ lối hầm gửi xe. Nhìn từ xa thấy mụ già vẫn đang chằm chằm nhìn dưới tòa nhà. Thế là tôi gọi một suất đồ ăn ngoài, đặt món tôm hùm đất siêu cay. Địa chỉ để là dưới lầu công ty, ghi chú vui lòng đến dưới lầu gọi Lý Lạc. Tự khắc có người ra nhận, tôi trốn ở xa quan sát. Mụ già ngồi ở ghế dài dưới lầu công ty xoa bụng. Con danh này sao mãi chưa ra? Đói chết bà rồi. Mười mấy phút sau shipper tới nơi, đứng dưới lầu gọi tên tôi. Mụ già vừa nghe thấy liền tỉnh cả người, chặn shipper lại. Của Lý Lạc à, đưa cho tôi đi. Ba là Lý Lạc à? Tôi là dì hai nó đặt đồ ăn cho tôi đấy. Mau đưa đây, để tôi đói sinh bệnh cậu có đền nổi không? Shipper gọi điện cho tôi. Tôi tắt máy nhắn tin, bảo cứ để dưới lầu là được. Shipper lúc này mới đặt đồ ăn ở cửa, rồi tăng ca chạy mất.
Mụ già thấy shipper tăng ca chạy. Theo phản xạ có điều kiện định nằm ra đất, nhưng lại lồn cồn bò dậy. Phi một tiếng, phôi, thằng giao hàng rách nát thì có gì mà ăn. Nói xong bà ta xách hộp tôm hùm đất của tôi lên ăn. Còn danh con không xuống chứ gì. Cho mày đói chết. Bà ta mở hộp tôm ra ăn ngấu miếng. Miệng cay đến suýt xoa, cũng không uống nước mà cố ăn. Tôi nhìn bà ta ăn hết hài lòng đi về nhà. Loại tôm hùm siêu cay biến thái này tôi mới ăn một lần. Cả người nóng ran suốt 3 ngày trời. Người cũng không dám ngồi, bà cứ từ từ mà hưởng thụ nhé. Ngay ngày hôm sau, khi tôi đang định tìm sếp xin nghỉ vài ngày, mụ già đã đánh thẳng vào công ty. Bảo Lý Lạc ra đây, tôi từ quê xa xôi lặn lội lên tìm. Nói trốn tôi là có ý gì? Con đặt đồ ăn ngoài hại tôi, hôm nay không cho tôi một lời giải thích thì tôi không đi. Lễ Tân hết cách đành gọi điện cho tôi. Tôi bảo không quen, cứ báo cảnh sát. Ngay lúc đang đợi cảnh sát tới, sếp tôi đúng lúc đi ngang qua, mụ già lao đến ôm chặt lấy chân sếp. Nước mũi nước mắt bồi hết lên đó, sếp tôi ghê tởm không chịu được. Giữa chốn đông người cũng không dám đánh bà ta, bắt Lý Lạc mau xuống lầu, nếu ảnh hưởng đến công ty thì cũng đừng làm nữa. Tôi hết cách đành phải xuống lầu. Tôi kéo mụ già ra góc sảnh chỗ có camera, hừ. Cuối cùng cũng chịu xuống rồi à, hôm đó qua đường cô hại tôi bị xe ba gác cán. Bản thân cô thì chạy mất, hôm qua lại đặt đồ ăn cay như thế, hại tôi đau bụng đến tận bây giờ. Cô nói xem đền bù thế nào, tôi bảo sao hộp đồ ăn hôm qua tôi đặt bị mất. Tôi còn tưởng bị chó hoang tha đi rồi. Hóa ra là bà lấy trộm ăn à. Bà trộm đồ ăn của tôi làm gì? Thấy tôi cắn ngược lại, người qua lại trong sảnh đều nhìn sang. Mụ già khứng lại, chuyện đồ ăn khoan hãy nói. Cứ nói chuyện tôi bị xe ba gác cán tính thế nào. Ba bị cán ở đâu? Bị cái gì cán? Ở ngã tư, xe ba gác. Ai lái xe ba gác? Một mụ đàn bà. Xe ba gác hãng nào? Mụ già cuối cùng cũng không nhịn được nữa. Hãng gì thì liên quan gì đến cô? Đúng rồi, bà bị một mụ đàn bà lái xe ba gác cán. Thì liên quan gì đến tôi? Mụ già tức đến mức thở hồng hộc. Nếu không phải tại cô làm tôi phân tâm, sao tôi bị cán được chứ? Cô đi trong hội đi bộ nhanh như thế. Không phải cô thì là ai? Cô định đền bao nhiêu tiền? Mụ già vừa nghe đến tiền, mắt sáng rực lên, người tôi không khỏe. Đưa trước 5.000 để tôi đi bệnh viện kiểm tra. Hội đi bộ mấy 10 người đi nhanh như tôi. Bà cứ nhắm vào tôi, có phải định ăn vạ không? 5.000 tệ là đủ lập án rồi đấy. Nói rồi tôi lấy điện thoại ra báo cảnh sát. Mụ già giật lấy điện thoại của tôi ném xuống đất. Tôi lôi ra hóa đơn điện thoại đã chuẩn bị sẵn. 6.000 cộng 6.000. Bà già, bà phải vào trong đó bóc lịch một thời gian rồi. Mụ già cuối cùng cũng phản ứng lại là tôi có chuẩn bị mà đến. Bà ta đột nhiên duỗi thẳng hai chân, nằm ra đất co giật liên hồi. Bảo vệ gọi 120, tôi báo cảnh sát. Cảnh sát trích xuất toàn bộ camera giám sát mang đi. Mụ già bị xe cứu thương chở đi. Đi được nửa đường thì tỉnh, nhất quyết đòi xuống xe. Nhân viên y tế hết cách đành phải thả bà ta đi. Mụ già vừa xuống xe, đã bị xe cảnh sát đi theo sau chặn lại. Kết nối không trượt phát nào. Kiến quyết không hòa giải, cho mụ già vào trong đó mà sám hối. Mụ già ở đồn cảnh sát lại giở bài cũ ra. Lăn lộn ăn vạ, cảnh sát đời nào chịu cái thói này của bà ta. 3 câu 2 lời đã trấn áp được, mụ già hết cách, đành phải cầu xin tôi. Vậy bà đền tôi cái điện thoại, cộng thêm phí tổn thất tinh thần. Tổng cộng 1 vạn, tôi sẽ tha thứ cho bà. Mụ già đau như cắt thịt, ký vào biên bản hòa giải. 1 vạn tệ tin vào tài khoản tôi. Tiền ăn vạ kiếp trước đều phải nôn ra hết. Tôi nghe thấy rồi nhé, cười mà không nói ra. Khỏi đồn cảnh sát mụ già bám theo sau tôi. Tôi nhanh bà ta cũng nhanh, tôi chậm bà ta cũng chậm. Tôi bước lên xe công nghệ, bà ta cũng đỏ lên. Tài xế là một đại ca đầu chọc xăm chủ. Tôi nói người này tôi không quen. Kép xe là tôi khiếu nại đấy. Đại ca xăm chủ nghe vậy, xách mụ già như xách gà con ném xuống xe. Vứt bên vệ đường con bồi thêm 2 cú đá. Mụ già im thích không dám ho hay câu nào. Xem ra mụ già này trên con đường ăn vạ, quả thực cũng có chút kinh nghiệm. Biết loại người nào ăn vạ được loại nào không? Loại người nào có ăn vạ cũng không sơ múi được gì. Loại người nào ăn vạ là hiệu quả nhất. Tôi lúc này mới bắt xẻ thoát khỏi sự đeo bám của mụ già. Về đến nhà tôi càng nghĩ càng thấy sai sai. Mụ già biết tên tôi, chứng tỏ bà ta đã điều tra tôi. Mà cái thứ như tên tuổi này có thể lấy thông tin từ rất nhiều nơi. Nhưng hôm nay ở sảnh công ty, sao bà ta nhìn một cái là biết ai là sếp tôi? Lẽ nào mụ già không chỉ hành động một mình để ăn vạ tôi? Kiếp trước tôi đi nghe ngóng quanh khu vực này. Mụ già này cũng là người nổi tiếng, là chuyên gia ăn vạ của khu dân cư này. Thu nhập cả năm toàn dựa vào ăn vạ. Từ cụ già 99 đến trẻ vừa biết đi, đều từng bị bà ta ăn vạ. Trong lần giao tranh này với tôi, Lý Lão Thái không những không ăn vạ được tôi, ngược lại còn phải đền tiền cho tôi. Với tính cách của bà ta, tuyệt đối sẽ không buông tha cho tôi. Tôi cũng chuẩn bị chút đầu chờ mụ già tới cửa. Quả nhiên yên ắng chưa được 3 ngày,
Mụ già vậy mà lại xuất hiện ở khu chung cư tôi mới thuê. Sao lại biết tôi ở đâu chứ? Bà ta đi đi lại lại ở cổng khu dân cư. Từ xa nhìn thấy tôi liền cười khẩy rồi tiếp tục đi lại. Tôi đi vòng ra cổng sau khu. Đi thang máy lên lầu. Mụ già không thấy tôi vào à? Tôi đứng trên cửa sổ nhìn xuống mụ này. Bà ta ném mạnh chai nước trên tay xuống đất. Bà ta vẫn chưa biết chính xác tôi ở đâu. Có mấy đứa trẻ con cầm súng nước chạy qua. Bà ta liền nằm vật ra đất, bắt đèn phụ huynh đi phía sau. Rất nhanh dưới lầu đã vây kín một đám người. Mụ già nằm dưới đất không chịu dậy, chỉ vào mặt mấy đứa trẻ mà chửi. Mấy đứa bé sợ khóc thét lên. Cuối cùng không biết đạt được thỏa thuận gì. Dù sao thì mụ già cũng hài lòng rời đi. Còn nhét vào túi hình như là một suất tiền. Mụ già không sợ ngã không sợ cán. Không biết có sợ thứ đồ tốt tôi chuẩn bị không. Hôm sau tan làm, quả nhiên thấy mụ già chặn tôi ở cổng khu. Tôi cố ý đi ngang qua trước mặt bà ta. Bà ta liền bám theo sau tôi vài mét. Tôi bật máy quay mini đeo ở cổ áo lên, bắt đầu buôn điện thoại với bạn. Vừa nói chuyện vừa sải bước đi thật nhanh. Mụ già chật vật bám theo. Mới theo được 10 mấy phút đã thở hồng hộc. Ha ha, tôi là người giữ kỷ lục đi bộ nhanh của trường đại học đấy. Tôi chuyên chọn những con đường có camera giám sát mà đi. Bước chân mụ già ngày càng nặng nề. Có lúc còn phải chạy vài bước. Mấy lần cố tình ngã ra đất gọi to tên tôi. Tôi đứng lại chỉ vào camera gần nhất mà không nói gì. Mụ già mỗi lần lồng cồn bò dậy từ dưới đất. Tôi lại tiếp tục đi nhanh. Bà ta lại bắt buộc phải đuổi theo. Chưa nắm chắc phần thắng thì mụ già tuyệt đối sẽ không ra tay. Theo tôi đi vòng quanh khu dân cư 2 vòng. Mụ già thực sự đi hết nổi rồi. Bà ta chạy gấp vài bước chặn trước mặt tôi. Con danh con, rốt cuộc cô muốn thế nào? Sao thế bà già? 10 đó đã không được rồi à? Chưa đến 80 mà đã yếu thế. Nếu bà thừa nhận không đi lại tôi thì tôi đi chậm lại chút. Mụ già thở hổn hển, tức đến hỏng người. Ai thèm thi đi bộ với cô? Tôi giơ điện thoại lên nói với màn hình. Các chị em ơi, mụ già này không chịu nhận thua thì làm thế nào? Buổi Lipsitter Gym khi đi bộ với bà già hôm nay đành phải dừng ở đây thôi. Cảm ơn một con chó già đã donate tên lửa nhé. Mụ già nghe xong xích nhảy dựng lên. Cô vẫn luôn là Sitter Gym mà. Tim tôi không tốt. Cô liệu mà đền tiền đi. Anh em ơi xem nhanh. Không phí công vào xem đâu. Lipsitter Gym ăn vạ ngàn năm có một đấy. Mụ già còn chưa kịp nằm xuống đã vội lồn cồn bò dậy. Chiêu này của tôi đã vượt quá dự toán chi phí ăn vạ của bà ta rồi. Không theo nữa chứ gì. Thế tôi về nhà đây. Mụ già nghe thấy thế, hít sâu 2 hơi rồi tiếp tục bám theo tôi. Tôi lại đi quanh khu dân cư thêm vòng nữa. Không phải cô bảo về nhà à? Ái chà vẫn đi theo à? Thấy bà nhiệt tình quá nên tôi đi thêm vòng nữa. Cô còn đi nữa không? Không đi nữa, tôi về nhà. Mụ già nhìn chằm chằm tôi. Tôi quay đầu đi vào hành lang bắt đầu leo thang bộ. Mụ già thấy thế hét lớn. Sao cô không đi thang máy? Có vài tầng lầu thôi mà đi thang máy làm gì? Mụ già bám tay vịn leo theo tôi 2 tầng. Lại 2 tầng rồi lại 2 tầng. Đến lúc bà ta nằm bẹp xuống đất tôi vẫn đang leo tiếp. Con danh kia có phải mày chơi bà không? Tòa nhà lớn thế này. Bà già chưa đến 60 mà đã yếu thế. Mới có tầng 18 thôi mà. Thấy bà vất vả như vậy, chúng ta đi thang máy nhé. Mụ già nghe xong, cố dãy dụa bám theo tôi vào thang máy. Con danh sớm thế này có phải tốt không? Cô là con gái con đứa. Con sợ bà già tôi biết cô ở đâu à? Tôi mỉm cười ấn nút tầng 1. Cô ở tầng 1. Tôi không ở tầng 1. Thế cô xuống tầng 1 làm gì? Ông quên không nói với bà. Tôi không ở tòa nhà này. Mụ già tức đến mức run cầm cập, bám chặt tay vịn thang máy. Mới không bị ngã ra. Tôi hớn hở nhìn mụ già. Cửa thang máy mở, thong thả đi ra ngoài. Sợ mụ già không theo kịp. Mụ già đỏ ngầu cả mắt, thở hồng hộc. Tôi đi sang tòa nhà tiếp theo. Bà già không theo nữa à? Bà không theo là tôi về nhà thật đấy nhé. Lêu lêu. Bà đây liều mạng già với mày. Mày không về nhà chứ gì. Bà đây theo mày cả đêm xe mai lì hơn ai. Dù sao tao già rồi cũng chả ngủ được mấy. Tôi thấy mụ già đã tung tuyệt chiêu, cũng chẳng khách sáo nữa. Đói bụng rồi bà già ơi. Hai ta cùng ăn chút gì đi. Ăn thì ăn. Bà đây cũng đói rồi. Tôi ngồi bệt xuống vỉa hè, lôi từ trong ba lô ra một hộp đồ hộp vừa mở ra. Mụ già vừa ngồi xuống đã nhảy dựng lên. Cái thứ gì thế này? Mới nổ hầm cầu à? Bà già, đây là đồ hộp mực lên men của nước kim chi đấy. Tôi đặc biệt nhờ bạn mang về, nghĩ là bà chắc chắn sẽ thích. Mụ già bịt mũi nôn khan liên tục. Cái loài mực này cũng giống như bà vậy, là một loài cá có cá tính. Nó đi tiểu qua da đấy. Thứ này làm thành đồ hộp lên men, là đồ tốt mà 8 đời bà cũng chẳng được ăn đâu. Nếu bà ăn cái hộp này, mọi người đều sẽ giơ ngón cái với bà, khen bà có gu thưởng thức. Nào bà ra làm một miếng đi, nhai kỹ nút chậm nhé.
Tao đánh chết mày. Mụ già vươn tay định tát tôi. Tôi nằm vật ra đất, ôm mặt hướng về phía camera gọi to. Bảo vệ. Đánh người rồi. Lưu camera lại báo cảnh sát cho tôi. Ốc tôi sắp bị đánh văng ra rồi. Mụ già hoàng hồn định chạy ra ngoài. Chưa chạy được 10 mét, đã bị mấy anh bảo vệ đi tuần chặn lại. Từ lần trước bà ta ăn vạ ở cổng khu, đã sớm vào danh sách đen của đội bảo vệ. Lần này thấy vẫn là bà ta. Đội trưởng bảo vệ tung ngay đòn sát thủ. Một bác gái lao công lực lượng nhất khu, là nhân vật mà mụ già không muốn và không dám ăn vạ nhất. Mụ già bị lôi vào góc khuất camera. Bác gái vung tay tát tới tấp, vừa tát vừa chửi không lặp lại câu nào luôn. Cái đồ già không biết xấu hổ, gà nhà ai ngủ với vịt mà đẻ ra cái thứ như mày. Đợi bác gái đánh chán rồi, bảo vệ mới báo cảnh sát chép sẵn camera cho cảnh sát luôn. Mụ già lại ngồi ăn cơm nhà nước mấy ngày. Về việc hòa giải, tôi bảo chỉ cần bà ta đủ thành ý thì đều thương lượng được. Thế là mụ già lại đền tôi 3.000 tệ. Tôi lén quyên số tiền đó cho đội bảo vệ, bảo đội trưởng đưa anh em đi ăn bữa ngon. Chỉ cần tôi còn ở trong cái khu này thì sẽ bảo kê cho tôi. Mụ già 2 lần thất bại thảm hại, im hơi lặng tiếng mất mấy ngày. Trong thời gian này, tôi tìm được một cậu bạn học đang làm diễn viên quần chúng ở phim trường. Nhờ cậu ấy diễn một vai. Vừa nghe yêu cầu của tôi, cậu ấy phấn khích ngay lập tức. Tôi thích nhất là diễn kịch tình huống. Hơn nửa năm nay không có vai diễn tôi sắp chán chết rồi. Thế nên khi tôi lại nhìn thấy mụ già xuất hiện ở cổng khu, tôi chủ động đi tới đón đầu. Mụ già lùi lại một bước, cảnh giác nhìn tôi. Con danh này giỏi nhỉ? Tôi không thèm dây dưa với mày đâu. Tôi xua tay, nhìn bà ta nói một cách thầm thiệt. Bà già à, tôi và bà vốn dĩ chẳng có thủ oán gì không giải quyết được. Bà cũng đền tôi hơn 1 vạn rồi. Tôi cũng không chấp nhận bà nữa. Chúng tôi đang nói chuyện, cậu bạn học lái chiếc xe sang trước mặt tôi và mụ già. Lý Lạc, đúng là cậu thật rồi. Tôi vui vẻ chào hỏi cậu ấy. Cậu ấy bao giờ mở một công ty văn hóa, kiếm được chút tiền mọn. Bố mẹ cũng được mời quay lại trường tiếp tục dạy học. Đương nhiên mấy lời này đều là tôi dạy cậu ấy nói. Công ty cậu chủ yếu làm gì thế? Livestream bán hàng. Mấy vụ livestream tai tiếng nhiều lắm đấy. Phải cẩn thận, đừng để người ta nắm thóp. Đúng thế, chỉ sợ có người chơi xấu tôi đang vay ngân hàng đấy. Mụ già nãy giờ vẫn nghe lén bên cạnh. Nghe đến đây đôi mắt già đục màu sáng rực lên. Vị này đúng là phiên bản Polacy của tôi, kiểu đại gia dễ ăn vạ nhất. Tôi hỏi địa chỉ công ty, cậu bạn khách sáo bảo hôm nào rảnh qua chơi. Mụ già nghe được địa chỉ xong, lén chụp biển số xe rồi chuồn mất. Tôi và cậu bạn nhìn nhau, lén giơ ngón tay cái. Mụ già quả nhiên biến mất khỏi tầm mắt tôi. Không quá 1 tuần cậu bạn đã bảo mụ già xuất hiện ở cái địa chỉ giả tôi cung cấp rồi. Chỗ đó cũng chẳng phải giả đâu. Đó là một công ty văn hóa thật sự, là một sản nghiệp khác của sếp tôi. Mụ già rình rập quanh đó. Cuối cùng cũng đợi được chiếc xe của bạn tôi xuất hiện. Nói thì chậm mà diễn ra thì nhanh. Mụ già thò đầu ra như ma, nằm thẳng lên nắp cabin chiếc xe đã tắt máy. Lái xe kiểu gì thế? Đi nhanh thế định đi đầu thai à? Ôi giời, đau chết tôi rồi. Bà già bà nói đi. Bao nhiêu tiền thì em chuyện, tôi ở đây kiếm tiền triệu mỗi phút. Không rảnh đôi co với bà. Mụ già nghe thế đáy mắt càng thêm vui mừng. Bà ta giơ một ngón tay ra. 1 vạn. 10 vạn, chứ không phải 1 vạn đâu. Tấm thép nẹp lưng tôi giá 50 vạn một miếng đấy. Cậu đâm một phát làm vỡ mấy miếng của tôi. Cậu nghĩ 10 vạn mà giải quyết được à? Cậu bạn cũng không hoảng xoa cầm suy nghĩ. Lúc này điện thoại cậu ấy reo lên. Cái gì? YouTuber ngoại tình với lão già 60 tuổi à? Còn lên cả tin tức rồi à? Tôi à? Tiền thì không tiếc, tôi cho cậu 1 tiếng. Dìm hết tin tức xuống cho tôi. Mụ già nghe thấy thế, mắt sáng rực lên. Lão chồng bà ta từ khi bà ta sinh đứa con khờ đã bỏ chạy mất dép rồi. Độc thân 10 mấy năm nay, không đền tiền cũng được. Cậu phải cho tôi vào đây làm việc. Bà già ơi, tôi thà đền tiền cho bà còn hơn. Bà vào đây ảnh hưởng hình tượng lắm. Không được đâu. Cậu mà không đồng ý, tôi ngày nào cũng đến đây livestream thắt cổ. Xem cậu có sợ lên báo không? Lương tôi cũng không đòi nhiều, 1 tháng 1,5 vạn là được. Cậu bạn bất lực chỉ đành miễn cưỡng đồng ý. Mụ già hớn hở bỏ đi. Hẹn mai đến đi làm bộ dạng như cây khô gặp mùa xuân. Ngày hôm sau mụ già đi làm thì bị bảo vệ chặn lại. Mụ già gọi điện cho cậu bạn tôi. Cậu bạn trả lời qua la. Tôi quên mất, địa điểm làm việc của bà là ở nhà là được. Ở nhà à? Ở nhà thì tôi làm được cái gì? Ở nhà thì làm sao gặp được Anân? Bà cứ phụ trách viết bình luận trong phòng livestream của Anân bên tôi. Trò chuyện với Anân đẩy nhiệt độ phòng clip lên.
Tí nữa tôi gửi link cho bà, 9 giờ lên sóng. Mụ già nghe thế thấy cũng được, trực tiếp trò chuyện được với An Ân luôn. Thế là bà ta nhốt đứa con khờ trong phòng. Mình thì ngồi phòng khách lướt xem Lip Sitter Gym. Link cậu bạn gửi đến. An Ân trong đó là một diễn viên quần chúng nam thất nghiệp khác mà cậu ấy quen. Kinh nghiệm Lip Sitter Gym đầy mình, chém gió với mụ già cực sung. Mụ già càng xem càng phấn khích. Chủ phòng mất liên lạc, lúc này mụ già mới phát hiện bà ta đến xa của chủ phòng cũng không có. Đừng nói là số điện thoại liên lạc duy nhất, giữa họ là donate trên Lip Sitter Gym. Và chắc qua hậu đài nền tảng. Mụ già cuối cùng cũng nhận ra mình hình như bị lừa rồi. Bà ta báo cảnh sát. Chúng tôi đã lập án rồi, anh bảo bà ấy về đợi tin đi. Mụ già nghe vậy liền lăn lộn ăn vạ ngay tại đồn cảnh sát. Không được, các anh phải ứng trước cho tôi. Đợi đòi được tiền tôi trả lại các anh. Sau đó mụ già xích nữa lại bị tạm giam. Lủi thủi đi về nhà, đứa con khờ đã phá nát bươm cái nhà. Mụ già không có chỗ trút giận, bắt đầu đánh con. Không ngờ đánh được một nửa thì thằng con không chịu nổi nữa, đè ngược mụ già xuống đất. Cưỡi ngựa suốt 1 tiếng đồng hồ. Mấy ngày sau, cảnh sát báo cho mụ già là tìm thấy chủ phòng rồi, là về quê xem mắt rồi. Em thực sự rất đau lòng, chị vậy mà lại báo cảnh sát bắt hai chúng ta là tình trạng ý thiếp. Chỉ là bố mẹ lừa em về quê rồi tịch thu điện thoại. Bố mẹ ép em đi xem mắt, em sống chết không chịu. Bảo là em có người thương rồi. Chính là chị nhà em thấy chiêu này không xong, nên thu hết tiền trong tài khoản của em, đem đi trả sính lễ cho em trai rồi. Mụ già nghe đến đây trợn mắt ngất xỉu. Cuối cùng tiền của mụ già mất trắng. Một là người trưởng thành tự nguyện tặng, hai là tiền chủ phòng nhận được cũng tiêu hết rồi. Mụ già im hơi lặng tiếng mấy ngày. Đột nhiên một buổi sáng lại chặn tôi ở cổng khu. Đội trưởng bảo vệ dẫn người hộ tống tôi ra ngoài. Mụ già đứng cách đó vài mét hung tợn nhìn tôi. Đều là cái hố do con danh mày đào đúng không? Mày đợi đấy, tao không tha cho mày đâu. Tôi thấy khó hiểu nhưng trong lòng lo lắng mơ hồ. Vở kịch tôi và cậu bạn diễn có thể nói là không kẽ hở. Sao bà ta lại biết được tin tức chứ? Phía công ty đã họp quyết định chuyện thăng chức của tôi rồi, không thể xảy ra sai sót được. Đến công ty, Triệu Cao đã pha sẵn cà phê cho tôi. Mấy ngày nay anh ta nhiệt tình với tôi lắm, chủ động giúp tôi xử lý công việc, bận trước bận sau. Thế nhưng khi tôi mở máy tính làm việc lên, chợt phát hiện ra lâu trên máy tính quên đăng xuất. Mà cậu bạn diễn viên kia nhắn tin cho tôi là tin nhắn tôi chưa đọc, nhưng trên giao diện Zalo máy tính lại không có số đỏ. Thông báo, Zalo máy tính của tôi đã bị xen trộm rồi. Tôi theo bản năng ngẩng đầu lên, phát hiện Triệu Cao nhanh chóng lảng tránh ánh mắt. Triệu lão thái, Triệu Cao. Tôi để ý thấy Triệu Cao ra ngoài gọi điện thoại. Tôi lén đi theo. Di ơi, hình như con bị phát hiện rồi. Di phải hành động nhanh lên, nếu quyết định nhân sự ban xuống thì muộn mất. Lần thắng trước này nhất định phải là con. Hèn gì chưa từng gặp mặt mà mụ già đã biết tên tôi. Còn quên cả sếp tôi. Tôi chuyển nhà mới, bà ta cũng tìm được đến khu dân cư mới. Hèn gì sáng nay bà ta nói với tôi câu đó. Hóa ra đều là do tên Triệu Cao này giở trò. Đúng là đối thủ cạnh tranh thăng chức trực tiếp. Nhưng sau khi phòng nhân sự tìm tôi nói chuyện, anh ta dường như đã bỏ cuộc, còn ân cần với tôi đủ kiểu. Kiếp trước tôi bị hại đến nhà tan cửa nát, tên Triệu Cao này mới là kẻ chủ mưu. Tôi giả vờ như không có chuyện gì. Buổi trưa ở nhà ăn, Triệu Cao liên tục do hỏi số tòa số phòng của tôi, bảo là mang chút đặc sản qua cho tôi. Tôi từ chối mấy lần, không chịu nổi sự nhiệt tình của anh ta, đành phải nói cho anh ta biết. Triệu Cao cuối cùng cũng hài lòng, trong mắt lóe lên tia oán độc khó nhận ra. 2 giờ sáng, bị tiếng đập cửa rầm rầm đánh thức. Tôi áp tai vào cửa nghe lén động tĩnh tầng trên. Mụ già đang đập cửa phòng tầng trên nhà tôi. Con danh thối tha kia, mày ra đây cho tao, trả lại tiền lừa tao đây. Không thì tao cho cả cái tòa nhà này mất ngủ. Tao sẽ dán địa chỉ công ty mày dưới nhà, để họ đến công ty tìm sếp mày khiếu nại công ty mày. Chừng nào đổi việc mày thì tao mới không quậy nữa. Tầng trên có một gã đàn ông trung niên, vì tính tình côn đồ cục súc nên bị gia đình đuổi đi, sống một mình ở đây. Tôi thuê ở dưới tầng gã, cũng vì căn này giá thuê rẻ bất ngờ. Thường xuyên nghe thấy gã cục súc tầng trên rầm rầm băm chặt thứ gì đó giữa đêm. Bây giờ mụ già đang đập cửa nhà gã. Ái chà chà, lỡ miệng nói nhầm tầng cho Triệu Cao rồi. Mụ già đập cửa chửi bới 10 mấy phút đột nhiên im bặt. Sau đó trần nhà tôi liên tục chuyển đến tiếng rung, còn có tiếng kêu thảm thiết bị kìm nén. Tôi đeo tai nghe chống ồn siêu cấp vào, bên trong đã bật sẵn nhạc dễ ngủ. Tôi ngủ rất ngon. Thế nhưng 4 giờ sáng cửa phòng tôi bị gõ vang. Gõ cửa là 2 đồng chí cảnh sát. Tối qua có nghe thấy động tĩnh gì không? Tôi chẳng nghe thấy gì cả. Nhà tầng trên bị bệnh đấy, đêm nào cũng băm chặt đồ. Tôi đeo tai nghe chống ồn ngủ.
Họ bảo nhớ ra tình tiết gì thì liên hệ kịp thời với đồn cảnh sát. Xảy ra chuyện gì thế à? Đối phương chỉ bảo tầng trên xảy ra vụ án. Người đã bị giải đi rồi. Qua vài ngày cảnh sát ra thông báo. Mụ già nằm y cù mấy ngày rồi. Liệt từ cổ trở xuống. Sau này không bao giờ ăn vạ được nữa. Gã hàng xóm cục xúc vì có bệnh tâm thần nên được thả rồi. Còn khi đến công ty, mỗi lần Triệu Cao nhìn tôi, ánh mắt đều không giấu nổi vẻ oán độc. Quyết định bổ nhiệm nhân sự của tôi cũng có rồi. Đến phòng nhân sự, tôi cuối cùng cũng tra ra lai lịch của Triệu Cao. Hóa ra hắn chính là con ruột của bà Triệu. Chỉ là từ nhỏ đã được gửi cho họ hàng nuôi dưỡng. Hành chi bà Triệu vì hắn mà chuyện gì cũng dám làm. Thảo nào hắn và bà Triệu kẻ hay ghen người hay ăn vạ. Đúng là cùng một ruột. Vài ngày sau, Triệu Cao đã nghỉ việc. Từ đó về sau, tôi không bao giờ gặp đại gia đình này nữa.